Chào các bạn, chúng ta lại gặp lại nhau. Trong clip này, Ly muốn chia sẻ cách nấu một món mà trước đây khi mà sinh hai bé, Ly rất là thích vì được mẹ làm cho. Đó là món chân giò hầm. Chính xác thì phải gọi là món móng giò. Móng giò được đem hầm nhừ cùng với hạt sen, nấm hương và nấm đông cô. Vừa là một món ăn bồi bổ sức khỏe, lại vừa có tác dụng tích sữa cho các bà mẹ mới sinh. Không những ngon mà lại còn rất là dễ làm. Chỉ cần chuẩn bị đầy đủ những cái nguyên liệu chính, chứ không cần một cái công thức cố định nào cả. Vì trong quá trình nấu thì có thể gia giảm tùy thích. Cái phần nấm hương và nấm đông cô thì mình sẽ ngâm trong nước nóng để nấm nhanh mềm và thơm. Phần chân giò, móng giò thì sẽ trần trong nước nóng, nước sôi để loại bỏ các cái váng bẩn ở trong xương. Sau đó thì mình sẽ vớt ra và rửa sạch. Tiếp theo mình sẽ bỏ cái phần móng này vào nồi. Nhà ai mà có nồi ủ hoặc là nồi áp suất thì đều sử dụng được tốt, nhưng mà tiện nhất là mình cho luôn vào cái nồi cơm điện, hầm cũng rất là nhanh. Chế nước ngập móng và nêm muối hoặc là bột canh cùng với cho cái nấm đông cô vào, ấn nút và cái việc còn lại là của chiếc nồi. Thỉnh thoảng thì mình sẽ kiểm tra xem là thịt đã mềm chưa. Khi mà cái móng đã gần nhừ thì mình sẽ cho đến nấm hương ngâm nở này và cái nước ngâm nấm cho vào cùng luôn, tận dụng cho nó thơm. Hạt sen, nếu mà sử dụng hạt sen khô thì sẽ cho vào luôn ở cái công đoạn này. Còn nếu như mà dùng hạt sen tươi thì nên đợi đến khi mà móng nhừ hẳn thì mới cho vào đun, kẻo hạt sen nó sẽ bị nát. Khi mà hạt sen đã chín nở ấy, thì nêm nếm lại một chút xem là cái độ mặn nhạt đã vừa miệng chưa. Rồi cuối cùng là múc móng ra. Cái móng này thì có thể ăn không hoặc là dùng với cơm nóng, chấm với bánh mì cũng đều rất là hợp. Chúc các bạn ngon miệng nhé.